Tập 12. Không biết hai vị nửa đêm đến thăm là có việc gì quan trọng vậy? Hay là tại hạ có chỗ nào đắc tội với các vị? Cứ nói thẳng ra đi, để ta chết cũng chết cho rõ ràng. Anh Chu, bọn tôi đến đây là để nương nhờ anh bày chút mưu nhỏ, mong anh bỏ qua. Đây là đại ca của tôi. Anh em đâu? Khuya này gọi mọi người tới là có một chuyện vui muốn báo. Ngay lúc nãy ta quen được hai huynh đệ, một người họ Chu, một người họ Từ. Từ bây giờ trở đi, huynh đệ họ Chu sẽ là nhị đương gia của Thanh Phong trại. Đại ca, xin mời nhị đương gia. Mời. Anh em nghe đây, quan nhị gia chứng giám. Bao chào nhị đương gia. Khoan đã. Đại ca, em có chút suy nghĩ. Có gì cứ nói. Đại ca, họ Chu này mới tới. Dựa vào đâu mà làm nhị đương gia? Dựa vào bản lĩnh. Nếu mày có bản lĩnh thì đã không để người ta trói rồi. Đại ca, trói vậy không công bằng. Hai người này làm việc không quang minh. Đó là đánh lén, đúng không? Đúng, là đánh lén. Giỏi thì đấu tay đôi với tôi. Nếu hạ được cả tôi, anh em sẽ không ý kiến nữa. Đúng rồi, đúng rồi. Nhị đương gia, thế nào? Để tôi. Được. Tôi nhường anh 3 chiêu trước. Không cần, 4 người các anh cùng lên đi. Cái gì? Thằng nhóc này nói chuyện ngông thật. Đúng kiểu liều mạng, to không biết sợ. Mở to mắt ra mà xem. Tới đây. Tất cả đứng dậy cho tôi. Đứng lên. Lần này chịu phục chưa? Còn không mau chào nhị đương gia. Nhị đương gia. Bái kiến nhị đương gia. Đoàn trưởng, cuối cùng cũng sắp về tới nhà rồi. Mấy ngày nay cứ nhắm mắt là tôi lại nhớ. Cái bánh áp chảo của thằng to ồ thật thèm muốn xỉu luôn. Cậu tưởng mỗi cậu nghĩ à? Tôi còn thèm hơn cậu. Thế này nhé, đua một chặng, xem ngựa ai nhanh hơn. Trước khi trời tối phải về tới đoàn bộ. Được.
Đoàn trưởng, sao vậy? Lũ Nhật này từ khi nào dựng cứ điểm ở đây thế? Tôi mới đi có mấy ngày thôi, chúng đã đâm dao thẳng vào tim tôi rồi. Buộc ngựa lại. Xuống xem thử. Rõ. Ống nhòm. Đoàn trưởng, giờ làm sao đây? Bọn Nhật lập trạm gác ở đây rồi. Nếu không đi đường này thì phải vòng thêm 2 ngày. Nhưng anh vẫn đang chờ ta. Cậu nói gì? Đi đường vòng á? Muốn tôi vòng đường? Mơ đi. Ngài nói xem nên làm thế nào? Đại Long, cậu thấy gò đất phía trước không? Thấy rồi, cưỡi ngựa lên đó, bắn vài phát. 2 dây pháo của lão tử còn mang theo chứ? Có. Tôi sẽ đốt hết. Đoàn trưởng, ngài định làm gì vậy? Cái ngã rẽ kia không? Thấy rồi, xâm diệt thì gặp nhau ở đó. Chúng ta cùng xông qua. Rõ. Đoàn trưởng. Đi. Nói đi, thuốc này có phải đưa cho bác Lộ Quân không? Thưa ông, thuốc này là để chữa bệnh cho mẹ tôi. Đánh cho tôi. Thuốc này thật sự là để trị bệnh cho mẹ tôi mà, không phải đưa cho quân bác Lộ đâu. Nói mau, có phải đưa cho bác Lộ không? Cơ. Không ổn rồi, các quân bác Lộ tập hợp kìa. Nổ súng cho tôi. Chỉ có mấy tên Nhật nhóc con này thôi à? Tụi nó mà đòi cản nổi tôi á. Đoàn trưởng, bọn Nhật cắm chốt ở đây rồi. Sau này ta xuống núi chắc mệt à nha. Yên tâm đi, cái đinh này sớm muộn tôi cũng nhổ nó ra thôi. Đi, về doanh trại. Trương Sở, lại đây nào. Chào đi. Ngồi xuống. Trường chắc mệt lắm nhỉ? Uống chút nước đi. Nào, anh uống trước đi. Lão Khâu về rồi. Lão Ngô à, để tôi giới thiệu cho nhé. Đây là đồng chí Trương Sở, cố vấn tác chiến mà tổng bộ cử đến đơn vị ta. Trương Sở, Lão Ngô. Chào anh. Chào, chào. Hai người quen nhau à? Không chỉ quen đâu. Hồi ở Nam Kinh á, bọn tôi từng làm việc bí mật chung mà. Ngồi đi, ngồi đi. Không ngờ lại là anh đó. Bao năm rồi? Sống sao rồi hả? Hồi đó tôi vừa tới cửa hiệu sách thì thấy người ta bắt anh lên xe luôn. Bị nhốt mấy năm trong tù quốc dân đảng đấy. Đến khi hai phe hợp tác lần 2, tôi mới được thả. Sau đó tổ chức cho tôi qua Diên An học 1 năm. Giờ thì được điều đến Hổ Đầu Sơn làm việc. Tốt quá rồi. Từ nay mình được cùng nhau chiến đấu. Ama này, có chuyện này anh chắc chưa biết. Trần Di cũng ở trong trung đoàn độc lập đó. Trần Di á? Trương Sở, không ngờ gặp lại anh. Vào đây ngồi nào. Sao anh lại tới đây thế? Trên điều tôi đến Hổ Đầu Sơn làm tham mưu đó. Thật á? Vậy sau này chúng ta có thể chiến đấu cùng nhau rồi. Trương Sở, Tiểu Vũ. Hai người biết nhau hả? Ủa, hai người cũng quen à? Trương Sở, sao anh lại lên Hổ Đầu Sơn? Chị Trần Di, hai người quen nhau kiểu gì vậy? Tiểu Vũ à, tôi với chị Trần Di không chỉ quen đâu. Tụi tôi từng là bạn đại học.
Sau đó còn làm việc bí mật ở Nam Kinh, giả làm vợ chồng 1 năm lận. Giả vợ chồng á? Bảo sao nãy giờ thấy hai người cứ thần thần bí bí. Nhìn là biết có gì đó mờ ám rồi nha. Không lẽ giả mà thành thật luôn hả? Tiểu Vũ, em nói bữa là chị giận luôn đó. Trần Di, tôi với Tiểu Vũ quen nhau lúc học ở Diên An. Tôi với chị Trần Di không cần phải giải thích nhiều vậy đâu. Nói đi, anh đến Hổ Đầu Sơn làm gì? Không lẽ là đến cưới chị Trần Di hả? Tiểu Vũ lại nói linh tinh rồi. Lần này tôi tới là gì hả? Đàn ông con trai cưới vợ mà còn ngại ngùng hả trời? Đúng không, chị Trần Di? Chưa đuổi hết bọn Nhật. Tôi chưa cưới đâu. Lão Ngô à, thời gian tôi vắng mặt, gánh nặng của trung đoàn đều đè lên vai anh rồi. Cực cho anh quá. Lão Ngô, dạo này trung đoàn sao rồi? Ổn lắm. Ổn lắm, ổn lắm. Mọi việc vẫn như thường thôi. Không thể nào. Bọn Nhật đã cắm chốt ngay trước ngực chúng ta rồi. Còn nói là ổn à? Đúng là không gì qua nổi mắt anh. Giấu cũng vô ích thôi. Lão Ngô, tôi thấy cái đinh này sớm muộn cũng phải nhổ. Nhổ muộn không bằng nhổ sớm. Tôi nghĩ thế này, tối nay gọi toàn bộ cán bộ từ cấp đại đội trở lên, tập trung về đoàn bộ bàn bạc. Cậu thấy sao? Được. Lần này bọn tôi đi Từ Châu đón một nhóm học sinh. Không ngờ khi sắp tới Hổ Đầu Sơn lại đụng trúng một toán lính Nhật. Lão Từ bị trúng một viên đạn lạc vào ngực, mảnh đạn không lấy ra được, giờ đã đưa vào thành để phẫu thuật rồi. Lão Từ là ai vậy? Anh ấy thuộc Ủy ban đặc công Giang Tô. Vậy anh ấy có nguy hiểm không? Chắc là không đâu. Tôi đoán giờ cũng gần ổn rồi. À đúng rồi, lúc ở Từ Châu, Lão Từ còn dẫn theo một người là bạn của Lão Từ. Trắm thì cực kỳ lợi hại. Nếu không có người đó, lần này chắc bọn tôi không về nổi đâu. Ghê vậy sao? Thật mà, bọn tôi chỉ có 10 người, lính Nhật thì hơn 50. Nếu nói vậy, người này đúng là quá đỉnh. Anh ta tên gì? Giờ đang ở đâu? Anh ta là Chu Vệ Quốc. Hiện giờ anh ấy đã rời Hổ Đầu Sơn rồi. Báo cáo. Đồng chí Trần, tham mưu trưởng trương cũng có mặt. Vừa hay, đoàn trưởng thông báo yêu cầu hai anh lập tức đến đoàn bộ họp. Các đồng chí, tính từ sự kiện 7/7 năm ngoái, cuộc kháng chiến chống Nhật của chúng ta đã bước sang năm thứ 2. Tính từ sự kiện 18/9, cuộc đấu tranh với đế quốc Nhật đã kéo dài 7 năm. Kháng chiến lâu như vậy rồi, giờ chính là lúc chúng ta phải cắn răng chịu đựng. Tôi tin chắc chúng ta nhất định vượt qua được. Lần này, từ tổng bộ, tôi mang về cho mọi người một cuốn sách do chính Chủ tịch Mao viết, luận trì cửu chiến. Các đồng chí, chỉ cần chúng ta hiểu thấu cuốn sách này thì có thể giằng co với lũ Nhật lâu dài. Sớm muộn gì cũng có ngày đánh bọn chúng cút về nước. Nhưng điều kiện hiện tại của chúng ta vô cùng gian khổ. Chúng ta phải bảo toàn lực lượng, nhưng mà chỉ giữ thôi thì không giữ được. Chủ tịch Mao từng nói, công thủ không chỉ phòng thủ mà còn phải phản công. Vì vậy gọi mọi người tới họp là để cùng nhau bàn bước tiếp theo chúng ta nên làm gì. Đoàn trưởng, tôi đại diện đại đội 3 xin phát biểu. Đánh kiểu gì cũng được. Đại đội 3 quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ. Đoàn trưởng, ngài nói đi, rốt cuộc chúng ta đánh thế nào? Bình tĩnh đã, lại đây. Các đồng chí, nhìn này. Đây là Hổ Đầu Sơn, đây là cửa gió khẩu. Cửa gió khẩu là con đường bắt buộc để ta phía bắc tiến vào Hổ Đầu Sơn. Nhưng lũ Nhật đã đóng ở đây một cái đinh. Trốn thì không trốn nổi. Đoàn trưởng, tránh đi. Lũ Nhật đóng ngay trong tim ta, như một cây đinh cắm chặt, nuốt không trôi, nhổ không được. Được, gọi mọi người tới họp.
Là để tìm cách làm sao nhổ được cái đinh này ra khỏi đây. Đại đương gia, đại đương gia, đại đương gia. Lão Tam uống ít thôi, uống say rồi đấy. Cái dạng gì mà ngày nào cũng rượu chè. Đại đương gia, tự mang trống vào từ đường, năm nay kiểu gì cũng ăn đòn. Uống thêm một bát nữa cho tỉnh. Chậm thôi, uống từ từ. Tôi say tới mức lưỡi cũng không uống nổi rồi. Có chuyện gì thế? Đại đương gia, phía Bắc Lộ có động tĩnh. Động tĩnh gì? Anh ta bố trí dưới núi báo lên, Bắc Lộ quân chuẩn bị đánh lính nhờ cưỡi gió khẩu. Thằng đầu ghẻ, mày nói gì cơ? Quân Bắc Lộ định đánh ở Kỳ Phong khẩu. Bắc Lộ muốn đánh Kỳ Phong khẩu à? Chỉ với đống đồ cũ kỹ của tụi nó ấy hả? Đánh nổi không trời. Thắng hay thua thì kệ đi, miễn sao vụ này náo nhiệt là được. Không nghe câu súng nổ một cái là vàng chất đầy giường à? Lúc loạn là dễ kiếm ăn nhất đấy. Kiếm cái gì mà kiếm? Mày có biết bọn Nhật bao nhiêu người không? Trận này là tụi Nhật đánh Kỳ Phong khẩu. Mày tưởng đó là nhà mày à? Còn ngồi đó mà mơ. Đại ca, em đoán lần này Bắc Lộ chắc chắn thua. Trận này lỗ to rồi, mình không nên dính vô. Phải không Đại lão tứ nói cũng có lý đó. Đại ca, làm ăn mà lỗ thì ai dạy gì nhảy vô. Hay là thế này, mình đi theo sau quan sát. Thế có lợi thì đánh, không ổn thì rút lẹ. Chuẩn luôn. Mày nói y như đít nồi treo cổ. Thôi muốn xỉu luôn. Cái đồ nhát gan thấy gió đổi chiều là đổi theo. Trước sợ sói, sau sợ hổ, còn đòi đánh Nhật gì nữa chứ? Mày bảo ai nhát hả? Bộ mày giỏi lắm à? Bọn mình chỉ có 100 người, Nhật nó bao nhiêu người cơ chứ? Mày đánh được thì đánh, không thì rút. Có gì sai đâu, nhớ đi. Chủ gia, mày là thổ phỉ, đâu phải quân chính quy đâu mà hăng máu thế. Không chính quy thì sao hả? Không chính quy thì không được đánh à? Không chính quy thì không được liều à? Không chính quy là phải cúi đầu chịu thua sao? Tôi mà hèn á? Chứ không hèn à? Ai nói tôi hèn? Ai hèn? Gai, đại ca chưa nói mà. Mày hèn đấy. Lý Vũ lại say nữa hả? Mỗi lần uống rượu là yêu rằng gây chuyện. Ngồi xuống. Ngồi đi, ngồi đi. Thằng đầu ghẻ, mày biết Bắc Lộ khi nào ra tay không? Chưa rõ lắm, nhưng nhìn tình hình thế này, chắc tầm 1-2 ngày nữa thôi. Đại ca, giờ mình tính sao đây? Cho người đi thăm dò thêm đi. Rõ. Đi thôi. Nhị ca, có nghĩ ra được kế nào chưa? Đại ca xem này. Đây, chỗ này chính là Kỳ Phong khẩu. Kỳ Phong khẩu là con đường ra vào Hổ Đầu Sơn, vị trí cực kỳ quan trọng, nên quân Bắc Lộ nhất định phải chiếm được chỗ này. Nhưng tôi nhớ không nhầm, kiểm Kỳ Phong khẩu có khoảng hơn 100 lính Nhật và hơn 200 lính Ngụy, chuẩn luôn. Còn bên Hổ Đầu Sơn Bắc Lộ ấy, tính luôn cả dân quân với đội huyện, tổng cộng chưa tới 2.000 người. Muốn đánh cứ điểm to thế này, dù có sắp xếp hay mấy, không có 3 tiếng thì cũng chưa xong. Còn lính Nhật ấy toàn là quân cơ giới hóa cả, 3 tiếng đồng hồ thôi là. Mấy cứ điểm gần đó kéo diện tới liền, tất cả đều sẽ dồn về Kỳ Phong khẩu, rồi Bắc Lộ không chiếm nổi đâu. Đúng đó, chị ca nói chuẩn luôn. Đại ca, anh xem này, đây là 3 cứ điểm Phương Trang, Thôn và Tiêu Thôn. 3 chỗ này cách Kỳ Phong khẩu chưa tới 50 dặm. Nếu bọn Nhật đi xe tải tới cứu viện, chừng 1 tiếng là có mặt liền. Khó đánh lắm luôn. Dì ca, nói nhiều thế rồi. Ý anh là sao? Trận này mình không nên đánh cùng Bắc Lộ. Ý là không đánh à? Đánh chứ, giúp tụi Bắc Lộ đánh, nhưng không chung phe, không chia phần. Giúp Bắc Lộ đánh á? Giúp kiểu gì? Mình đánh viện binh. Đúng rồi, đánh chặn viện trợ. Đếm đủ chưa? Tính xong rồi, tính kỹ hết rồi. Mấy ngày nay đúng là bọn em bận muốn xỉu luôn. Đại đương gia, lần này mình chặt đuôi tụi nó, thu về cả đống đồ ngon. Đếm cho tôi nghe coi. Rõ. Ngài xem này, cái này chính là thứ nhị đương gia nói. TNT. Đúng, đây gì tới đó. Cái này tụi ta có hẳn 8 thùng. Lựu đạn của bọn Nhật nữa, bọn em đếm từng thùng một, tổng cộng tới 27 thùng lớn. Súng máy quẹo của 2 khẩu, đạn thì hơn 2.000 viên, còn lại là mấy khẩu súng trường.
Riêng đạn lẻ thì em chưa kịp đếm. Nhớ cũng khá đấy. Đạn dược phải đếm cho xong ngay. Đếm cho thật rõ. Rõ rồi. Em, nói đi. Lần này mang theo bao nhiêu? Mang hết. Hả? Mang. Tất. Nhị ca, anh không biết đó thôi. Góp được từng này gia sản. Em đúng kiểu nhặt từng sợi lông gà. Góp từng chút một. Khó lắm mới có. Mang hết đi. Lỡ đâu dùng không tới thì sao? Nhị đương gia. Đúng đó. Anh nhìn xem. Đống vũ khí này. Trang bị cho 400 người cũng đủ. Mà mình chỉ có hơn 100 anh em. Xài đâu hết. Đại ca, chuyện này anh không thể nhị đương gia được. Lỡ mang hết mà có chuyện bất trắc thì coi như đổ nhựa thông lên đầu heo. Cạo sạch trơn. Chẳng còn gì, mất sạch luôn đó. Đúng vậy đại ca. Chuyện này anh phải quyết. Đi đi. Nhị đương gia. Đại ca, không bỏ vốn thì sao bắt được sói. Muốn phát tài to thật sự thì phải mang đủ vốn liếng. Được. Nghe nhị đương gia. Mang hết theo. Báo cáo đoàn trưởng. Tiểu đoàn 1, 2 và toàn bộ chiến sĩ đã chỉnh trang xong. Các tổ khu vực cũng bố trí đầy đủ. Hiện tại mọi điểm bao vây và đánh viện binh đều đã sẵn sàng. Chỉ chờ lệnh đoàn trưởng. Tốt. Bây giờ tôi ra lệnh cho các cậu. Dẫn bộ đội về ngủ. Ngủ đi. Ngủ đi. Chưa hiểu à? Trận này ta không đánh bằng súng đạn mà đánh bằng thể lực. Quanh khu Kỵ Phong khẩu, viện binh Nhật rất đông. Không thể chạy đuổi theo tụi nó khắp núi. Như vậy không chiếm được Kỵ Phong khẩu. Cho nên dẫn anh em ngủ một giấc cho đã. Chuẩn bị tinh thần thi sức bền với bọn Nhật. Rõ. To lên. Đã rõ chưa? Rõ. Được rồi. Giải tán. Liên trưởng hứa. Anh ở lại. Rõ. Ngồi đi. Tôi đứng được rồi. Ngồi xuống. Liên của cậu là mũi nhọn của cả đoàn. Tôi lại không cho cậu đánh chủ công. Trong lòng khó chịu đúng không? Báo cáo đoàn trưởng. Bảo không có cảm xúc thì là nói dối. Nhưng ngài là cấp trên cũ của tôi. Ngài giao việc gì? Đảm bảo hoàn thành. Tốt. Tôi hỏi cậu, trận đánh Kỵ Phong khẩu này then chốt nhất là gì? Chắc chắn là lực lượng chủ công rồi. Kỵ Phong khẩu là trận cực cứng. Đúng. Chính xác. Vậy nên ngoài Liên của cậu ra, tôi điều cả Liên 2 đơn vị đánh giỏi nhất lên đó. Cậu có biết vì sao tôi lại để Liên cậu đi đánh chặn không? Không biết. Lại đây. Cậu nhìn này. Thấy chưa? Đó là Kỵ Phong khẩu. Xung quanh đó có Triệu Trang, Lý Thôn, Tiêu Thôn đều có cứ điểm của quân Nhật. Cho nên bọn tôi đã nhờ đơn vị đồng minh đến đánh chặn viện binh, tránh để chúng đánh kẹp trong ngoài. Nhiệm vụ của cậu là chặn viện binh từ hướng Lai Dương. Hướng Lai Dương hả? Đó là nơi có quân tinh nhuệ nhất của Nhật đấy. Với thực lực của trung đoàn độc lập ta không thể liều mạng đối đầu trực diện. Vì vậy, có chiếm được Kỵ Phong khẩu hay không? Chìa khóa là ở chỗ cậu có chặn được viện binh từ Lai Dương trong 3 tiếng không? Lần này, tôi muốn cậu đánh bằng cái đầu, không phải bằng mạng sống. Với một đại đội như của cậu, đánh viện binh giỏi lắm cầm cự được nửa tiếng, nhưng tôi muốn cậu trụ 3 tiếng. Làm được không? Làm được. Tốt, tôi cử Trương Sở theo hỗ trợ cậu. Cậu ấy sẽ phối hợp với cậu hành động. Trận này thắng hay thua đều trông vào cậu đấy. Đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Tốt, đi đi, đi thôi. Đoàn trưởng, đi nào. Nhị ca, đồ đạc chuẩn bị xong hết rồi. Anh xem còn thiếu gì không? Trong trại mình có ai từng làm thợ xây không? Có chứ. Hắc Bì ơi, Hắc Bì, đại ca gọi em có chuyện gì thế? Mày từng làm thợ xây à? Đúng rồi, đúng rồi. Trước khi lên núi theo băng, tôi sống nhờ nghề xây nhà đó đại ca. Tốt, anh em giúp tôi việc này nhé. Nhị ca cứ nói, việc gì em cũng làm. Đi tìm thêm 2 người nữa cũng từng làm thợ xây như mày, rồi chở theo 2 xe xi măng, theo đội mình cùng đi luôn. Đại ca, cái này, đi mau.
Dạ, em đi liền. Rõ. Đại ca, có tin mới từ trinh sát dưới núi. Nói gì? Bên Bắc Lộ vẫn chưa có động tĩnh gì cả. Chưa động tĩnh gì à? 2 ngày rồi mà vẫn im re luôn. Không biết tụi Bắc Lộ có định đánh nữa không? Tin thật thật. Nhưng nhìn tình hình bây giờ cũng chưa nói chắc được. Cho người đi thăm dò thêm. Rõ. Em, không sao đâu đại ca. Trận này Bắc Lộ đánh là cực kỳ khó đấy. Xét về vũ khí hay nhân lực, bọn họ đều thua xa Nhật. Để muốn chiếm được Kỳ Phong khẩu, họ phải khiến bọn Nhật chạy tán loạn khắp núi, chạy mệt luôn. Thế nên giờ này chắc họ đang dưỡng sức, tích lực đó. Anh em à, hay là mình nghỉ tí ha? Không nghỉ, làm theo kế hoạch ban đầu. Khi nào xuất phát? Nghe theo nhị ca. Cái ông nhị ca này bí hiểm ghê ha. Không biết đi đánh nhau hay xây nhà nữa. Trở tới 3 xe xi măng cơ mà, chuẩn luôn. Tôi cũng thắc mắc đó, chạy cả quãng đường xa vậy để làm gì trời. Đúng luôn. Ai hiểu nổi ổng ở đó. Nhanh lên nào. Ông Triệu, ông nói xem nhị ca đang tính cái trò gì vậy? Mày hỏi tôi biết hỏi ai giờ? Đi. Dừng lại. Dừng hết. Đại ca, trời sắp tối rồi, mình bắt đầu thôi. Được, dì ca. Anh nói xem giờ chuẩn bị thế nào. Phía trước là một khe núi. Trong 3 tiếng tới phải dọn sạch toàn bộ đá trong phạm vi 400 phải quét sạch tầm bắn. Trong tầm bắn, trong 5 thùng thuốc nổ. Thấy tảng đá to kia chưa? Đào đất dưới đó đi. Càng sâu càng tốt. Chia làm 2 đội. Mỗi bên mang theo 2 thùng TNT bố trí xung quanh. Ở 2 bên sườn núi, chuẩn bị sẵn sàng hết nhé. Còn nữa, chọn ra 4 anh em bắn giỏi nhất, chuyên nhắm vào lính Nhật sử dụng súng máy nhẹ và nặng. Cứ bắn 3 phát là đổi vị trí ngay. Nhị đương gia, có câu này tôi phải nói. Anh em mình đã đi suốt 1 ngày 1 đêm rồi. Rốt cuộc là đang đi đâu vậy? Cuối cùng là định làm gì? Đại ca, tôi hỏi anh, chỗ mình đang đứng đây gần nơi nào nhất? Chỗ này gần thành La Dương, còn cách Kỵ Phong khẩu ngày càng xa, chắc phải hơn 100 dặm đường. Đúng, gần nhất quanh đây chính là bộ chỉ huy trong thành La Dương. Bác quân chỉ cần đánh Kỵ Phong khẩu thì quân Nhật xung quanh chắc chắn sẽ kéo tới chi viện. Mà La Dương lại là khu vực tập trung quân Nhật đông nhất, không đời nào chúng bỏ qua. Nói cách khác, Bác Lộ mai phục ở gần Kỵ Phong khẩu, còn ta thì phục kích ở khu vực La Dương. Bọn Nhật không ngờ chúng ta lại chặn đánh ở đây, làm cho tụi nó trở tay không kịp. Nghe nhị đương gia nói vậy, đại ca thấy cũng có lý. Khẽ nghe theo anh em. Huynh đệ Chu, có câu này không biết nên hỏi hay không? Cứ nói. Sao anh dám chắc quân Nhật sẽ đi qua đây? Lỡ tụi nó không đi đường này, chạy chẳng phải công cốc hết sao? Huynh đệ, tôi có cách bắt quân Nhật phải đi qua đây. Hai phía trước theo tôi. Ngay chỗ này. Em, thời gian không còn nhiều. Tất cả nghe lệnh tôi. Tôi bảo làm sao thì làm vậy. Ai từng làm thợ xây thì vác xi măng theo tôi, còn lại theo Từ Hổ đi chôn mình. Đi. Đi nào.
Gia Gia Từ, ngài đào nãy giờ chẳng chôn quả mình nào cả. Ngài đang làm trò gì vậy? Nhóc, chưa đi học bao giờ à? Chưa. Có câu, dụng binh là đạo lừa địch. Nghe bao giờ không hiểu. Sau này theo nhị đương gia học cho đàng hoàng đi. Đem đồ thật lại đây cho tôi. Rõ. Đi đâu đó? Gia Gia Từ, em đau bụng lên núi giải quyết tí. Chỗ này sẵn rồi còn gì. Cứ làm vào trong này. Xong rồi lấp đất lại. Cắm thêm lá cờ đỏ nhỏ lên. Nhớ kỹ đó. Rõ rồi. Nhị đương gia rốt cuộc đang bày trò gì vậy? Cậu lắm mồm thật. Cứ làm theo lời nhị đương gia là được. Em, cố lên. Rất phải nện cho thật chặt. Đại ca, mình làm cả buổi thế này. Lỡ quân Nhật không tới, chẳng phải công toi sao? Ai bảo không chứ? Đại ca, hai bên đều là núi. Ở giữa chỉ có mỗi con đường nhỏ này. Quân Nhật sao có thể? Nhất định phải đi con đường này. Nhìn là biết có mai phục. Tụi nó đâu có ngu, đúng không? Giờ thì chỉ trông cậy vào bản lĩnh của nhị đương gia, xem có dụ được quân Nhật tới không. Biết đâu, ảnh làm được thật. Xạo ke. Làm việc tiếp đi, nhanh lên. Đi rồi. Lên núi xem thử. Báo cáo đoàn trưởng, mọi thứ đã sẵn sàng. Tốt. Bây giờ là 7 giờ 55 phút. Truyền lệnh của tôi. Đúng 8 giờ. Lập tức tấn công. Rõ. Chuẩn bị, khai hỏa. Đáng lẽ ra phải. Bắn. Chuyện gì vậy? Là Bác Lộ quân. Bác Lộ quân tấn công nhanh. Mau vào vị trí chiến đấu. Khai hỏa. Bắn cho tôi. Học. Bắn. Bắn thật mạnh vào. Bắn tiếp cho tôi. Sở chỉ huy La Dương, Sở chỉ huy La Dương, đây là cứ điểm kỵ phong khẩu. Chúng tôi đang bị Bác Lộ quân tấn công quy mô lớn, hỏa lực đối phương cực kỳ dữ dội. Xin chi viện gấp. Xin chi viện ngay. Tôi sẽ lập tức điều quân chi viện trong vòng 1 giờ nhất định tới nơi. Cứ điểm kỵ phong khẩu đang bị Bác Lộ quân tập kích. Yamagami lập tức dẫn một phân đội xe bọc thép cùng một trung đội bộ binh nhanh chóng tới chi viện. Bằng mọi giá phải giữ được kỵ phong khẩu. Rõ. Xin tiền bối cứ yên tâm. Tôi nhất định tiêu diệt sạch Bác Lộ quân xâm nhập. Tôi chờ tin tốt của cậu. Rõ. Đi đi. Em, mọi người nghe rõ rồi chứ? Bên kia đã giao chiến rồi. Lát nữa thôi bọn Nhật sẽ đi ngang qua chỗ ta. Ai nấy đều phải tỉnh táo cho tôi. Trận này phải đánh ra uy phong của đại đội 3. Đoàn trưởng đã nói rồi, trận kỳ phong khẩu thắng hay bại đều trông cậy vào trận chặn đánh của đại đội 3 ta. À đúng rồi, đám lính Nhật ở La Dương toàn là tinh nhuệ. Ta không chơi cứng đối cứng với chúng. Tất cả nghe lệnh tôi. Lát nữa ta đánh du kích, đánh quấy rối. Kéo được thì kéo, nhất định phải cầm chân chúng đủ 3 tiếng. Vì vậy trận này tôi không yêu cầu anh em giết bao nhiêu lính Nhật. Tôi chỉ cần thời gian. Đúng. Em nhất định phải đánh ra uy phong của đại đội 3. Liên trưởng tham mưu cứ yên tâm, dù có đánh tới người cuối cùng chúng cũng sẽ cầm cự đủ 3 tiếng.
Chuẩn bị chiến đấu. Sao rồi? Bố trí xong hết chưa? Thu dọn đồ nghề lại. Lên núi ẩn nấp. Nhanh. Nhị đương gia, lính Nhật tới rồi. Bao nhiêu tên? Ít nhất cũng hơn 200. Còn có một con rùa sắt nữa. Chỗ thế này, sao lại có chướng ngại chống tăng? Trảm Bát Lộ quê mùa sao lại có chiến thuật thế này? Bê tông này chúng lấy ở đâu ra? Mục tiêu, cọc chống tăng, khai hỏa, rõ. Gia chủ Triệu, cái này coi bộ cũng linh thật. Chẳng phải chỉ là mấy ụ đất trát bùn thôi sao? Sao lại hù được bọn Nhật vậy? Chúng cứ lái xe cán qua là xong mà. Im đi. Nhìn kỹ đi. Thứ này có tên hẳn hoi đấy. Gọi là cọc chống tăng. Chẳng phải mấy ụ đất nát thôi sao? Có gì mà không vượt qua được. Chỉ cần quét thêm vôi lên, lính Nhật sẽ không dám coi nó là ụ đất nữa. Khai hỏa. Trảm Bát Lộ quê mùa, đúng là gian xảo thật. Bọn này cũng thú vị ghê. Lại dùng đất bùn đắp cọc chống tăng. Nhưng mà trống cọc này làm cũng giống ra phết. Biết ngay là không lừa nổi bọn Nhật. Tưởng bọn chúng là trẻ con à? Xi măng kéo suốt ngày đêm. Tới đây thì hay rồi. Biến thành bia cho bọn Nhật bắn chơi. Chướng ngại chống tăng là giả. Không biết bãi mình thì thế nào? Ra lệnh công binh, phá mình. Khốn kiếp. Khốn kiếp. Gia chủ Từ, báo cáo thiếu tá, bãi mình toàn là giả. Trảm Bát Lộ này đúng là quá thú vị. Đến cả bãi mình cũng là đồ giả. Không ổn rồi. Chúng ta trúng kế rồi. Bát Lộ quân đang cố tình kéo dài thời gian của ta. Quân Tình Kỵ phong khẩu cực kỳ nguy cấp. Đơn vị ta phải lập tức lên đường chi viện. Bọn Bát Lộ nhà quê là giở trò giặt vãnh, chỉ để làm chậm bước tiến của ta thôi. Truyền lệnh của ta toàn quân tăng tốc hành quân. Thiếu tá, nếu phía trước thật sự có mình thì sao ạ? Cho xe tăng đi trước mở đường. Dù có dài quả mình đất đi nữa thì có sao đâu. Xuất phát. Rõ. Xuất phát. Hổ tử, đổi vị trí.